Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng ôm con trai khóc nức nở chỉ vì câu nói, ba mẹ ơi hãy về, sống cùng nhau. Buổi chiều hôm ấy bắt đầu như bao ngày khác, không có ánh đèn sân khấu, không có thảm đỏ, cũng không có sự chuẩn bị nào cho một khoảnh khắc khiến trái tim người lớn phải run rẩy. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chỉ đơn giản là đưa con trai đi tham gia một hoạt động nhỏ, một buổi sinh hoạt khép kín dành cho trẻ em, nơi tiếng cười con nít vang lên nhiều hơn tiếng nói của người lớn. Cả hai đều giữ khoảng cách vừa đủ, như thói quen đã hình thành sau những biến cố, mỗi người đứng ở một bên, cùng nhìn về đứa trẻ đang cười nói vô tư giữa căn phòng sáng đèn. Con trai họ hôm ấy mặc chiếc áo đơn giản, gương mặt non nớt nhưng ánh mắt lại rất sâu, sâu hơn so với độ tuổi của mình. Có lẽ những đứa trẻ lớn lên trong gia đình từng đổ vỡ luôn sớm hiểu chuyện hơn người ta tưởng. Em không quấy khóc, không đòi hỏi, luôn ngoan ngoãn và lễ phép, nhưng trong ánh nhìn ấy đôi khi vẫn lẩn khuất một nỗi buồn rất mỏng, rất khó nhận ra nếu không quan sát đủ lâu. Khi hoạt động gần kết thúc, các em nhỏ được mời lên chia sẻ một điều ước. Không khí lúc ấy rất nhẹ nhàng, người lớn mỉm cười, nghĩ rằng sẽ chỉ là những ước mơ hồn nhiên như được mua đồ chơi mới, được đi du lịch hay được ăn món mình thích. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cũng mỉm cười, đứng không xa, ánh mắt cùng hướng về con trai, nhưng mỗi người mang một cảm xúc riêng, lặng lẽ và dè chừng. Đến lượt con trai họ, cậu bé bước lên phía trước, cầm chiếc micro gần như quá to so với bàn tay nhỏ xíu. Em hít một hơi rất sâu, giống như đã chuẩn bị từ lâu, rồi ngước nhìn xuống phía dưới. Ánh mắt ấy không tìm kiếm đám đông, không tìm kiếm sự chú ý, mà dừng lại rất lâu ở hai người đang đứng tách biệt, mỗi người một góc. Giọng nói cậu bé vang lên, ban đầu còn hơi run, nhưng càng nói càng rõ ràng, con không cần quà, con cũng không cần đi chơi xa. Cả căn phòng bỗng yên lặng hơn, như thể người lớn cũng đang nín thở. Rồi sau một khoảng dừng rất ngắn, cậu bé nói tiếp, chậm rãi nhưng rành rọt, từng chữ như chạm thẳng vào tim, ba mẹ ơi, ba mẹ hãy về sống cùng nhau. Khoảnh khắc ấy, thời gian dường như ngừng lại, Triệu Lệ Dĩnh đứng sững, nụ cười trên môi cô đông cứng, đôi mắt mở to rồi nhanh chóng đỏ hoe. Cô không kịp che giấu cảm xúc, bàn tay vô thức siết chặt lại, như thể chỉ cần lơi ra một chút là nước mắt sẽ tràn xuống. Cô đã chuẩn bị cho rất nhiều tình huống, đã tập cho mình cách bình thản trước mọi câu hỏi, mọi ánh nhìn, nhưng cô chưa từng chuẩn bị cho một câu nói như thế, phát ra từ chính đứa con mà cô yêu thương hơn cả bản thân mình. Phùng Thiệu Phong cũng không khá hơn, anh quay người đi nửa bước, như muốn tránh ánh mắt của mọi người, nhưng rồi lại dừng lại. Đôi vai anh khẽ rung, môi mím chặt, ánh mắt không rời khỏi con trai. Trong khoảnh khắc ấy, mọi lớp phòng vệ của một người đàn ông từng trải, từng mạnh mẽ, từng im lặng trước dư luận, đều sụp đổ hoàn toàn. Cậu bé sau khi nói xong, dường như cũng nhận ra điều gì đó. Em cúi đầu, hai tay nắm chặt micro, rồi quay xuống nhìn ba mẹ mình, ánh mắt đầy chờ đợi nhưng cũng pha lẫn lo lắng, như thể sợ rằng điều ước ấy là quá lớn, quá ích kỷ. Triệu Lệ Dĩnh là người bước tới trước, cô không nói được lời nào, chỉ giang tay ôm con trai vào lòng. Khi vòng tay khép lại, nước mắt cô rơi xuống vai áo nhỏ bé ấy, nóng hổi và không thể kìm nén. Cô khóc nức nở, không còn là một nữ diễn viên nổi tiếng, không còn là người phụ nữ luôn kiên cường trước sóng gió, mà chỉ là một người mẹ nghe thấy điều ước đau lòng nhất của con mình. Phùng Thiệu Phong cũng tiến lại gần, anh quỳ xuống, vòng tay ôm lấy hai mẹ con, trán tựa vào vai con trai. Giọt nước mắt của anh rơi rất chậm, nhưng khi đã rơi thì không thể dừng lại. Tiếng nức nở trầm thấp vang lên, không ồn ào nhưng nặng nề, như mang theo tất cả những nuối tiếc, day dứt và những điều chưa từng nói ra. Ba người ôm chặt lấy nhau, giữa căn phòng im phăng phắc, không ai vỗ tay, không ai lên tiếng. Những người có mặt ở đó, dù là phụ huynh hay nhân viên, đều lặng người đi. Có người quay mặt đi lau nước mắt, có người cúi đầu, như thể sợ mình vô tình phá vỡ khoảnh khắc mong manh ấy. Trong vòng tay của ba mẹ, cậu bé bắt đầu khóc, không phải tiếng khóc trẻ con ồn ào, mà là tiếng khóc nghẹt ngào, như thể cuối cùng cũng nói ra được điều đã giấu rất lâu trong lòng. Em thì thầm, rất khẽ, con nhớ những ngày cả nhà mình cùng ăn cơm. Câu nói ấy như một nhát dao nhẹ nhưng sâu, cứ vào tim hai người lớn đang ôm em thật chặt. Triệu Lệ Dĩnh ôm con chặt hơn, giọng cô vỡ ra, mẹ xin lỗi con. Phùng Thiệu Phong không nói gì, chỉ lặp đi lặp lại một câu duy nhất trong hơi thở đứt quãng, ba ở đây, ba ở đây. Khoảnh khắc ấy không giải quyết được quá khứ, cũng không thể thay đổi những gì đã xảy ra, nhưng nó khiến cả hai nhận ra một sự thật không thể chối cãi. Dù họ có lựa chọn con đường nào thì trong trái tim của đứa trẻ ấy, gia đình vẫn luôn là một khối tròn vẹn, chưa từng bị chia cắt. Sau đó rất lâu, ba người mới tách ra, đôi mắt ai cũng đỏ, nhưng trong ánh nhìn dành cho nhau có thêm một điều gì đó rất khác, không hẳn là hy vọng, nhưng là sự thấu hiểu sâu sắc hơn bao giờ hết. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống lau nước mắt cho con trai, nở một nụ cười run rẩy. Phùng Thiệu Phong đặt tay lên vai con, cái chạm rất nhẹ nhưng đầy trân trọng.
Buổi chiều ấy kết thúc trong im lặng, không có lời hứa hẹn, không có tuyên bố, nhưng khoảnh khắc ba người ôm nhau khóc nức nở chỉ vì một câu nói ngây thơ đã trở thành vết khắc sâu trong tim họ. Nó nhắc nhở rằng, có những nỗi đau không ồn ào, có những mong ước không phô trương nhưng lại đủ sức khiến người lớn phải đối diện với chính mình. Và có lẽ, dù tương lai ra sao, thì câu nói ấy, ba mẹ ơi hãy về sống cùng nhau, sẽ mãi là điều khiến Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không thể bước tiếp mà không ngoái đầu nhìn lại, không thể yêu thương ai khác mà không nhớ đến vòng tay nhỏ bé đã từng run rẩy giữa hai người. Trong một buổi chiều lặng gió, sau khoảnh khắc ba người buông nhau ra, căn phòng vẫn chìm trong một thứ im lặng rất lạ. Không ai thúc giục chương trình tiếp tục, không ai dám phá vỡ không khí ấy. Dường như tất cả đều hiểu rằng, những gì vừa xảy ra không còn là một hoạt động dành cho trẻ em mà là một lát cắt rất thật của đời sống, nơi cảm xúc không thể diễn, không thể giấu và cũng không thể chỉnh sửa lại. Con trai họ được một cô giáo nhẹ nhàng dắt xuống, nhưng cậu bé vẫn quay đầu lại nhìn ba mẹ, ánh mắt vừa lo lắng vừa mong chờ. Triệu Lệ Dĩnh vội vàng bước theo, ngồi xuống ngang tầm mắt con, dùng tay áo lau nước mắt cho em, dù chính mắt cô vẫn còn ướt. Cô cố gắng nở một nụ cười dịu dàng nhất có thể, giọng run run nhưng rất chậm, con ngoan lắm, mẹ nghe rồi, mẹ nghe hết rồi. Cô không dám nói nhiều hơn, bởi chỉ cần thêm một chữ nữa thôi, nước mắt sẽ lại rơi xuống. Phùng Thiệu Phong đứng phía sau, hai tay đan vào nhau, các khớp ngón tay trắng bệch vì siết quá chặt. Anh nhìn hai mẹ con, trong lòng cuộn lên một cảm giác vừa đau, vừa bất lực. Lần đầu tiên sau rất lâu, anh nhận ra rằng có những vết thương không hề là của riêng mình hay của Triệu Lệ Dĩnh, mà là của đứa trẻ đứng giữa họ, đứa trẻ chưa từng có quyền lựa chọn nhưng lại phải học cách chấp nhận mọi quyết định của người lớn. Khi buổi sinh hoạt kết thúc, ba người cùng bước ra ngoài, không ai nói gì, nhưng khoảng cách giữa họ đã khác. Triệu Lệ Dĩnh không còn đi nhanh lên phía trước như mọi khi, Phùng Thiệu Phong cũng không đứng tách ra một bên, họ đi chậm lại, con trai nắm tay mẹ, còn tay kia được ba nắm lấy. Cái nắm tay ấy không mang ý nghĩa hàn gắn, cũng không phải lời hứa, mà chỉ đơn giản là sự hiện diện rằng ít nhất, trong khoảnh khắc này, ba mẹ vẫn ở hai bên con. Ra đến bãi đỗ xe, con trai bỗng dừng lại, em ngẩng đầu nhìn Phùng Thiệu Phong, rồi quay sang nhìn Triệu Lệ Dĩnh, giọng rất nhỏ, hôm nay, con nói vậy, ba mẹ có giận con không? Câu hỏi ấy khiến cả hai người lớn sững lại. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống ôm con vào lòng lần nữa, lắc đầu thật mạnh, nước mắt lại trào ra, không, không bao giờ. Phùng Thiệu Phong cũng cúi xuống, bàn tay đặt lên lưng con, giọng khàn đi, con không làm gì sai cả. Cậu bé nghe vậy thì gật đầu, nhưng nước mắt cũng rơi xuống. Em không khóc to, chỉ thút thít, như thể vừa trút được một gánh nặng rất lớn trong lòng. Có lẽ, đối với em, việc nói ra điều ấy đã cần rất nhiều dũng khí, và phản ứng của ba mẹ dù đau đớn, nhưng không phải là sự từ chối, đã là một câu trả lời. Trên đường về, không khí trong xe rất yên tĩnh, con trai ngồi ở ghế sau, dựa đầu vào ghế, mắt khép lại vì mệt. Triệu Lệ Dĩnh ngồi phía trước, nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng ánh mắt không tập trung vào cảnh vật. Phùng Thiệu Phong lái xe, ánh nhìn thỉnh thoảng liếc qua gương chiếu hậu, dừng lại rất lâu trên gương mặt đang ngủ của con trai. Trong đầu anh vang lên câu nói ban nãy, lặp đi lặp lại, không cách nào xua đi. Anh chợt nhận ra, có những điều anh và Triệu Lệ Dĩnh đã cố gắng làm rất tốt, giữ bình tĩnh, giữ văn minh, giữ cho con một tuổi thơ không ồn ào, nhưng lại có một điều mà cả hai đều không thể cho con, cảm giác gia đình trọn vẹn mà em khao khát. Triệu Lệ Dĩnh cũng vậy, cô nhớ lại từng khoảnh khắc con trai lớn lên, từng lần em hỏi những câu rất ngây thơ nhưng lại khiến người lớn nghẹn lời. Cô đã nghĩ rằng chỉ cần yêu con đủ nhiều, hy sinh đủ nhiều thì mọi khoảng trống đều có thể được bù đắp, nhưng hôm nay, cô mới hiểu rằng có những khoảng trống không thể lấp bằng nỗ lực của một người. Khi xe dừng lại, con trai đã ngủ say, Phùng Thiệu Phong nhẹ nhàng bế con ra, động tác chậm rãi đến mức gần như nín thở. Triệu Lệ Dĩnh đứng bên cạnh, giúp anh mở cửa, ánh mắt dõi theo từng cử động. Trong khoảnh khắc ấy, cả hai bỗng nhìn nhau, không ai nói gì, nhưng trong ánh mắt ấy có rất nhiều điều chưa kịp nói, rất nhiều câu hỏi chưa có lời đáp. Anh đặt con trai xuống giường, kéo chăn lên, rồi đứng lặng một lúc rất lâu. Triệu Lệ Dĩnh đứng ở cửa, tay vịn vào khung, như sợ chỉ cần bước thêm một bước nữa thôi, cảm xúc sẽ lại tràn ra. Cuối cùng, chính cô là người lên tiếng trước, rất khẽ, hôm nay, cảm ơn anh. Phùng Thiệu Phong gật đầu, giọng thấp, anh mới là người phải cảm ơn. Họ không nhắc lại câu nói của con trai, không bàn đến tương lai, nhưng cả hai đều hiểu rằng kể từ buổi chiều hôm ấy, sẽ không ai còn có thể giả vờ như chưa từng nghe thấy. Điều ước nhỏ bé ấy đã gieo một hạt mầm rất sâu trong lòng họ, hạt mầm của sự đối diện, của việc phải nhìn thẳng vào nỗi đau của con, và vào những gì họ từng bỏ lỡ. Đêm đó, khi mọi thứ đã yên tĩnh, Triệu Lệ Dĩnh ngồi bên giường con, nhìn gương mặt đang ngủ say, nước mắt lại rơi, nhưng lần này là lặng lẽ. Ở một nơi khác, Phùng Thiệu Phong cũng ngồi một mình, rất lâu, trong bóng tối, lần đầu tiên cho phép mình yếu đuối đến thế. Cả hai đều hiểu rằng, dù họ có lựa chọn thế nào đi nữa, thì từ giây phút con trai nói ra câu ấy, họ đã không còn có thể sống như trước.
bởi có những lời nói của trẻ con, tuy rất ngắn nhưng lại đủ sức làm rung chuyển cả thế giới của người lớn. Và khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng ôm con trai khóc nức nở hôm ấy sẽ mãi là một vết khắc không thể xóa, vừa đau đớn, vừa nhắc nhở rằng tình thân một khi đã chạm đến tận cùng sẽ luôn khiến con người phải dừng lại, nhìn lại và suy nghĩ lại về tất cả những gì mình từng cho là đã qua.